Cái này thì để nó làm thì nó sẽ tự điều chỉnh. Vâng. Nhưng bây giờ mình điều khiển nó thì đến lúc nó làm nó lại cháy miếng, nó khó làm nữa. Tí nữa mà lúc nãy mà xã bảo là muốn cho nó rộng kia thì em cũng phải trao đổi với nó để nó còn liệu nó múc kia. Thích hẹp ao rộng vãi như vậy. Thì cho nó rộng nó thêm 1 mét 2 mét thì nó thoải mái. Đây này xây cái bò mà nó mắc cái nó còn 50-60 phân đây này. Bây giờ xả hả? Cái này mà mày xây ở Thanh ơi. Một là chở bây giờ, hai là xây cái này mà xây mất 90 mét lên chiều dài. Cái này mà xây mất 90 mét chiều dài. mấy chục cân, ông cần nhiều cái nhiều chứ, rộng này, đó, thả suốt.
Minh ơi, mày cho một gầu sang bên này nữa để mai nó xây cái đõ bên này đấy. Em ra sấn anh một gầu vào ở thẳng cái đõ này không? Lệch cái bên này ngày mai người ta xây luôn đó. Có một gầu thôi. Rồi, đấy, như thế. Thôi. Mai là sửa tay. Rồi, thế là được rồi. Mai được sửa tay ấy. Tôi xây cái kia sửa món này đi. Đang nghỉ đâu mà đo. Đo lượng dầu còn bao nhiêu à?